Hãy nhớ rằng tâm hồn mỗi người là một chiếc bình rỗng. Bạn đổ vào thứ gì thì bạn sẽ trở thành người như vậy. Nếu bạn đổ vào sự tham lam thì bạn sẽ trở thành một người ích kỷ. Vì con người giống như một chiếc bình rỗng. Có một chiếc bình rỗng, bạn đổ nước vào đó, bên trong sẽ ngập tràn nước. Bạn đổ rác vào đó, bên trong dĩ nhiên sẽ là rác. Con người thì sao? Con người chính là một chiếc bình rỗng. Bạn đổ gì vào trong bình, bạn đạt được chính là cái đó. Tâm hồn bạn được đổ đầy bằng lương thiện, khoan dung, chân thành, biết ơn. Cuộc đời này của bạn sẽ ngập tràn ánh sáng. Cho dù gặp phải bất cứ mâu thuẫn khó khăn nào, việc đầu tiên bạn làm đó chính là nhìn lại chính mình, lấp đầy những nơi còn thiếu sót. Lỗi lầm của người khác cũng sẽ chẳng có thể đọng lại trong tâm hồn bạn. Ngược lại, nếu tâm hồn bạn được tô đầy bằng những hạt giống của thù hận, nó sẽ bám chặt trong cuộc đời bạn, sinh sôi nảy nở, đơm hoa kết quả. Đến cuối cùng, con người hận thì sẽ bị chính bản thân thù hận. Kẻ bị tổn thương đầu tiên không phải ai khác, đó chính là bản thân mình. Tâm hồn được đổ đầy bằng những đố kỵ, tính toán, tham lam, bạn sẽ chẳng thể nào leo lên được hố sâu của lợi ích. Tự khóa mình trong cái bóng của cá nhân, bạn bè sẽ ngày càng rời xa, để cuối cùng bạn sẽ chỉ còn một mình. Vận mệnh của bạn không được quyết định bởi dung mạo hay tiền tài, mà đó là những gì được đổ đầy trong tâm hồn. Tâm hồn bạn tốt đẹp, cuộc sống chắc chắn sẽ rực rỡ sắc màu. Tương lai của đời bạn, dù nói chẳng đoán trước được, nhưng thực chất nó chính ở ngay trước mắt bạn, chính là ở trong những sự lựa chọn của bạn, chính ở ngay trong trái tim của bạn. Tất cả mọi việc đều xuất phát từ trái tim. Tâm định là duyên, tâm bất định đó là nghiệp. 4 phẩm chất cần có để sống an yên. Thứ nhất, biết nhận sai. Cổ nhân nói, ngẩng đầu giải thích không bằng cúi đầu nhận lỗi. Nhưng phàm người ta rất ít khi muốn thừa nhận sự thiếu sót của bản thân, sai lầm của cá nhân mình. Người ta hoặc viện đủ mọi lý do để bào chữa, hoặc đổ lỗi cho người khác, quyết không bao giờ nhận phần trách nhiệm lớn về phía mình. Kỳ thực, biết nhận sai chính là một loại cảnh giới tinh thần cao thượng. Khi thừa nhận thiếu sót của mình, trên thực tế bạn không hề mất đi thứ gì cả, dẫu là danh dự hay phẩm giá, phúc báo hay lợi ích. Trái lại, người biết cúi đầu nhận lỗi chính là loại người độ lượng cao thượng nhất. Thứ hai, khoan nhu, dung nhẫn. Răng thì cứng, lưỡi thì mềm, thế nhưng đến cuối đời răng sẽ rơi rụng hết, chỉ có lưỡi là vẫn khỏe mạnh mà thôi. Lẽ xuất xử ở đời cũng vậy, cứng quá thì gãy, lạc mềm lại thường buộc chặt. Nước rất mềm mại khoan nhu, nhưng sức mạnh thì vô địch thiên hạ. Đời người biết nhu hòa, giữ được tĩnh khí thì mới có thể thành công. 3. Biết buông bỏ. Người không biết buông bỏ thì giống như tự đeo lên người một cục đá lớn, đi mãi mà chẳng đến đích, mệt thân nhọc sức, lại sinh ra oán hận không nguôi. Cuộc sống lại giống như một chiếc vali, khi cần dùng đến thì nhấc lên, khi không dùng đến thì hãy đặt nó xuống. Nhưng người ta vẫn là làm ngược lại, lúc cần buông xuống thì nhất quyết chẳng rời tay. Điều đó có khác nào việc bạn phải kéo một chiếc vali hành lý nặng nề đi suốt chặng đường dài không? Như thế vĩnh viễn bạn cũng không cách nào tìm được sự thanh thản. Thứ tư, thành tín. Cổ nhân nói, nhân vô tín bất lập. Người không giữ chữ tín thì chẳng thể lập thân. Dù ở bất cứ cảnh huống nào, nếu phải giữ lấy một phẩm cách quan trọng sau cùng, bạn hãy giữ chắc chữ tín. Tín ở đây là tín tâm, tín nhiệm, uy tín. Sự tin tưởng không thể mua được bằng bạc vàng, và sự thất tín cũng chẳng thể nào dùng tiền chuộc lại nổi. Một người xuất thân dù phú quý hay bần hàn,
đều có thể tu dưỡng bản thân, lấy tĩnh dưỡng tâm, khoan dung dưỡng khí, hòa để dưỡng phúc. Chúng ta hãy làm tốt 3 điều này và sống một cuộc đời tốt đẹp hơn. Tĩnh dưỡng tâm. Thái Căn Đàm của tác giả Hồng Ứng Minh, người Thừa Minh Trung Quốc, là một cuốn sách chứa đựng những kinh nghiệm tu dưỡng, đối nhân xử thế, làm người của cổ nhân ẩn chứa trí tuệ cao thâm sâu rộng. Trong Thái Căn Đàm có câu rằng những người tính tình nóng nảy, bất cẩn, chuyện gì cũng không thành công. Những người bình thản, tâm tĩnh, thong dong thì hạnh phúc sẽ tự tìm đến. Trong tài liệu y học cổ, Hoàng đế Nội Kinh giảng: tĩnh tắc thần tàng, nóng nảy thì tiêu vong. Phàm là khi gặp chuyện thì phải bình tĩnh xử lý, nếu như hoảng loạn thì chỉ càng tạo nên sai sót. Bình tĩnh và thư giãn là phương pháp cần thiết đầu tiên khi xử lý mọi việc. Một người luôn vội vàng hấp tấp thì không thể làm nên đại sự, bởi người đó khuyết thiếu sự sáng suốt của tĩnh tâm và an tường. Trung y cho rằng tâm là đứng đầu ngũ tạng, bảo trì sự bình an trong nội tâm là cách tốt nhất để dưỡng sinh. Tâm muốn tĩnh thì cần thường hằng tu dưỡng đạo đức. Ngày nọ, một thư sinh hỏi hiền nhân Vương Xưng Minh, một trong 4 vị thầy vĩ đại nhất của đạo Nho, sánh ngang với Khổng Tử, Mạnh Tử và Chu Hy: thưa thầy, bình thường khi con tu tâm, con thấy rất tốt, có thể tĩnh tại được, nhưng tại sao khi gặp chuyện kích động đến tâm linh là con không giữ được bình tĩnh, tâm vẫn cứ động, con phải làm sao? Hiền nhân Vương Dương Minh đáp: con người phải từ ma nạn thực tế mới có thể nhận rõ được bản chất của mình, trong hoàn cảnh khó khăn phức tạp mà tu dưỡng lên. Nếu trong hoàn cảnh nào cũng tĩnh tại được, đó mới là định, trong động mà vẫn tĩnh. Không ai sinh ra liền biết cách tĩnh tâm, nhất định cần trải qua quá trình tôi luyện gian khổ, tâm tính mới đề cao lên vững chắc. Tĩnh tâm để lắng nghe giúp ta tránh được những xung đột, tranh chấp, giúp tình thân ái, lòng khoan dung độ lượng trải rộng khắp muôn nơi. Cần học cách giữ cho nội tâm tĩnh lặng, bất kể hoàn cảnh xung quanh có thế nào, sao cho khi ta gặp chuyện không vừa ý có thể nhẫn được, gặp chuyện cao hứng có thể xem nhẹ, gặp danh lợi thì có thể bỏ qua, khi gặp phải lo lắng tức giận có thể bình hòa. Nếu chúng ta thường dưỡng tâm thuần tịnh, bình lặng như nước, trí huệ khai sáng, thì khi việc đến sẽ xử lý được tốt, vì đặc tính của nước rất bao dung, có thể dung hòa và cải biến vạn vật. Khoan dung dưỡng khí. Thái Căn Đàm có câu: lui là tiến, nhượng là được. Trong cách đối nhân xử thế, biết khoan dung độ lượng là phúc, có lợi cho mọi người, nhưng kỳ thực lại làm lợi cho chính mình. Bởi lòng khoan dung luôn đem đến những điều tốt lành cho cả người tha thứ và người được thứ tha, không kể từ điều nhỏ nhặt hay đến việc lớn. Điển cố xử thế. Nhà văn học nổi tiếng thời Đông Hán là Khổng Dung, lúc nhỏ rất thông minh hiếu học, tài trí khôn ngoan khéo léo ứng đáp. Mọi người đều gọi cậu là thần đồng. Lúc 4 tuổi, cậu đã có thể đọc thuộc lòng rất nhiều thơ, còn thông hiểu lễ tiết, cha mẹ vô cùng yêu quý cậu. Một hôm cha mua về một ít lê, đặc biệt để dành cho Khổng Dung trái lớn nhất. Khổng Dung lắc đầu và lại chọn một trái nhỏ nhất. Cậu nói: tuổi con nhỏ nhất nên ăn trái lê nhỏ nhất, trái lê đó để dành cho anh. Cha nghe xong rất đỗi kinh ngạc và vui mừng. Câu chuyện Khổng Dung nhường lê được truyền đi khắp hang cùng ngõ hẻm và vẫn còn tiếp tục lưu truyền cho mãi đến đời sau, trở thành một bài học hay để các bậc phụ huynh giáo dục con cái. Đối đãi khoan dung với người khác là một bước lùi, nhưng thực sự là cơ sở cho việc tiến xa hơn trong đời một con người, là tạo dựng phước báu cho chính mình.
Khoan dung cũng chính là một khí chất phi thường của bậc quý nhân quân tử. Người xưa nói, cư xử với kẻ dưới lấy rộng lượng mà đối đãi, người trong thiên hạ lấy tha thứ mà đối nhân xử thế, ắt là quý nhân. Bậc đại trí giả tất phải khiêm tốn, người tốt tất khoan dung. Hòa dưỡng phúc. Hòa là một trong những cảnh giới cao nhất mà văn hóa Trung Hoa truy cầu, là đạo lý ngàn đời trong quan hệ giữa người với người. Dùng hòa khí đối đãi với mọi người thì vạn vật thuận lợi. Khi giao tiếp giữ thái độ cởi mở ôn hòa thì có thể hóa giải mọi hiểu lầm mâu thuẫn. Đạo lý giao tiếp chỉ có một từ hòa. Khi tâm hòa thì khí bình thì tâm trở nên rộng lớn. Khi tâm rộng lớn thì ta sẽ trở nên khiêm tốn và bao dung. Khi khiêm tốn và kính trọng trước người khác, chúng ta sẽ được nhiều người yêu mến và kính trọng hơn. Trong gia đình có sự hòa hợp giữa mọi người, xung quanh sẽ không xảy ra tranh chấp mâu thuẫn. Cha con hòa hợp thì gia đình sẽ hưng thịnh, anh em hòa hợp thì gia đình sẽ không ly tán, vợ chồng hòa hợp thì gia đình càng thêm yên ấm, hạnh phúc. Dùng hòa khí đối đãi với mọi người bằng một trái tim bao dung và tôn trọng. Mỗi người đều có cá tính riêng, có cả ưu điểm và nhược điểm. Hòa khí là chỉ nhìn vào những điểm tốt của người khác và bao dung những mặt chưa được, như sự ganh đua, cố chấp, tham lam, ích kỷ trong tính cách của họ. Một người nếu biết dùng tĩnh khí dưỡng thân, lấy hòa khí đãi người, nuôi dưỡng tấm lòng khoan dung độ lượng, an tĩnh như nước, thì ắt sẽ làm nên sự nghiệp lớn vậy. Đây chính là tài sản quý giá nhất của nội tâm con người.